Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama saya Ajrin Channel. Hari ini kita mukbang ada bakso sama nasi sama ikan guys. Mari kita makan. Bismillah. Mantap. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Mantap. Mấy năm tháng buồn trôi, gặp bạn từ cất cao trong những tháng theo mưa rơi lạnh cao, từng đêm anh đã xót xa hai người cố giữa bóng tối chất trùng tình yêu như giấc mơ xanh bao hy vọng giấc nói với em về dìu anh qua đắng cay. Dù mây đen nhạt nhạt và cực chỉ thức mãi đêm đêm nhớ rằng khi cơn mưa buồn qua tình yêu ta thất thương lòng ba bao phương khuôn đắp những đêm dài sống trái mưa vàng xa em đi đầu tình yêu như không tha nhưng không thể chẳng em rồi xa đôi khi mong vui chào anh ngày mới làm say tình thơ mộng ơi cất lên qua hàng quê trong mặt biển cả nơi là phương chân thì hạnh phúc là bên ta về cùng trời biển mấy năm tháng buồn trôi đừng mơ. Mantap. Habis. Terima kasih yang sudah menonton videonya. Jangan lupa komen, like, and share, dan subscribe teman-teman. Terima kasih sudah mendukung channel saya. Semoga kalian panjang umur, sehat selalu. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.